Chào các bạn quay trở lại với kênh của Giáo sư Oai. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau mổ xẻ về một nhân vật mà tôi thề là nhìn cái mặt nó chỉ muốn bắt về nuôi ngay lập tức vì cái độ dễ thương vô đối. Nhưng các ông đừng để cái vẻ ngoài nhỏ nhắn, đôi mắt tròn xoe và cái dáng bơi lội tung tăng đó đánh lừa nhé. Chúng ta đang nói về Dái cá, một trong những sát thủ thông minh, lém lỉnh và lắm chiêu bậc nhất trong giới tự nhiên. Các ông đừng nghĩ nó chỉ là mấy con vật biết làm trò hay nằm ngửa trên mặt nước cho vui mắt. Dái cá thực chất là những chiến binh tinh nhuệ với kỹ năng sinh tồn khiến nhiều loài khác phải khiếp sợ. Để có một kịch bản chất lượng thì tôi đã chuẩn bị những thông tin khoa học chuẩn chỉnh nhất để anh em mình cùng mổ xẻ ngay sau đây. Trước tiên, để tôi nói cho các bạn biết về cái hộ khẩu của bọn này. Dái cá không phải chỉ sống ở một chỗ đâu. Chúng phân bổ rộng khắp thế giới, từ những dòng sông nước ngọt ở châu Á, châu Âu cho đến tận những vùng biển lạnh giá ở Bắc Mỹ hay những khu rừng rậm ở Nam Mỹ. Hiện ghi nhận khoảng 13 loài dái cá khác nhau đang chia nhau thống trị các mặt trận nước ngọt lẫn nước mặn. Có những loài nhỏ xíu như dái cá vuốt bé ở Đông Nam Á, nặng chỉ tầm vài ký. Nhưng cũng có những gã khổng lồ như dái cá sông Amazon dài tới gần 2 mét và đủ sức đối đầu với những kẻ săn mồi lớn khi bị đe dọa. Đúng là cái họ nhà dái cá này đa dạng sinh học kinh khủng. Nơi nào có nước sạch, có cá ngon là nơi đó có dấu chân của các ông ấy. Nói về môi trường sống thì dái cá chính là thanh tra môi trường của tự nhiên đấy các bạn ạ. Tại sao tôi lại nói thế? Bởi vì dái cá cực kỳ nhạy cảm với ô nhiễm. Một dòng sông hay một vùng biển mà có dái cá sinh sống thì thường là dấu hiệu cho thấy nguồn nước ở đó còn rất sạch và hệ sinh thái tương đối ổn định. Chúng đóng vai trò là loài kiểm soát, giúp giữ cho số lượng các loài cá và giáp xác không bị bùng phát quá mức, đảm bảo sự cân bằng cho cả một chuỗi thức ăn. Đặc biệt là mấy ông dái cá biển. Các ông ấy bảo vệ những rừng rong biển bằng cách ăn sạch lũ nhím biển, cái bọn mà chuyên môn gặm nhấm làm chết rong biển. Thiếu dái cá là rừng rong biển tan hoang và cả một hệ sinh thái đại dương có thể suy giảm nghiêm trọng. Thế nên thấy dái cá là thấy sự sống, thấy sự thịnh vượng của thiên nhiên đấy các ông ạ. Bây giờ hãy nói về cái vẻ ngoài được đầu tư trang bị tận răng của chúng. Các bạn biết không, dái cá có bộ lông dày nhất trong giới động vật, lên tới 150.000 sợi lông trên 1 cm vuông. Để tôi so sánh cho các ông dễ hình dung, tổng số lông trên đầu của một người bình thường chúng ta cũng chỉ bằng diện tích một đồng xu trên người con dái cá thôi. Bộ lông này có 2 lớp, lớp ngoài chống nước và lớp trong giữ ấm, giúp chúng có thể ngâm mình hàng giờ trong dòng nước lạnh ngắt mà không hề bị thấm vào da. Nhưng để giữ cho cái áo khoác hàng hiệu này hoạt động tốt, dái cá phải dành rất nhiều thời gian để trải chuốt. Các ông mà thấy chúng cứ lấy tay xoa xoa mặt, gãi gãi người thì không phải nó đang làm nũng đâu. Nó đang bơm khí vào lớp lông để tăng khả năng cách nhiệt đấy. Về thói quen sinh hoạt và tập tính săn mồi thì tôi phải dùng từ đỉnh cao để mô tả. Dái cá là loài ăn thịt thực thụ và thực đơn của chúng thì cực kỳ phong phú, từ cá, ếch, cua, tôm cho đến cả chim nước hay thú nhỏ. Các bạn có biết điều gì làm nên thương hiệu của dái cá không? Đó là sự thông minh vượt trội. Chúng là một trong số ít những loài động vật biết sử dụng công cụ một cách thành thạo. Dái cá biển thường mang theo một hòn đá nhỏ bên mình, cất trong một cái túi da tự nhiên dưới nách, để mỗi khi bắt được một con sò hay con bào ngư cứng đầu, nó sẽ nằm ngửa ra, đặt đá lên bụng và đập bành bạch cho đến khi vỏ sò vỡ ra thì thôi. Cái cảnh tượng đó nó vừa khoa học mà nó vừa hài hước không chịu được. Đúng kiểu mấy ông thợ lành nghề đang làm việc trên bàn tiệc ấy. Quá trình săn mồi của chúng cũng rất chuyên nghiệp và đầy tính sát thủ. Với cái thân hình thuôn dài như một quả thủy lôi, đôi chân có màng và cái đuôi khỏe như mái chèo, dái cá có thể tăng tốc cực nhanh dưới nước. Những sợi ria mép của chúng cực kỳ nhạy cảm, có thể cảm nhận được những rung động nhỏ nhất của con mồi dù nước có đục ngầu đi chăng nữa. Một khi đã lọt vào tầm ngắm của dái cá thì hầu như rất ít cơ hội để chạy thoát. Đặc biệt, dái cá có khả năng trao đổi chất cực nhanh. Chúng phải ăn một lượng thức ăn bằng khoảng 20% đến 30% trọng lượng cơ thể mỗi ngày để duy trì năng lượng.
Thế nên hầu như lúc nào các ông cũng thấy chúng trong trạng thái đi săn hoặc là đang ăn một cách ngấu nghiến. Nhưng các ông đừng tưởng giái cá chỉ biết dùng miệng với tay để kiếm ăn nhé. Vũ khí bí mật và cũng là động cơ chính của cái cỗ máy lông lá này chính là chiếc đuôi. Chiếc đuôi của giái cá không phải để cho đẹp hay để vẫy vẫy đâu. Nó là một khối cơ bắp thực thụ chiếm tới 1/3 chiều dài cơ thể. Khi ở dưới nước, chiếc đuôi này đóng vai trò như một chiếc mái chèo thủy lực cực mạnh, giúp chúng bẻ lái gắt hơn cả mấy tay đua công thức 1. Các ông sẽ thấy chúng lặn ngụp uyển chuyển đến mức khó tin. Đặc biệt, giái cá có thể nhịn thở dưới nước khoảng 3 đến 5 phút tùy loài. Trong khoảng thời gian đó, nhịp tim của chúng tự động chậm lại để tiết kiệm oxy, cho phép chúng thực hiện những cuộc truy đuổi con mồi dai dẳng mà không cần trồi lên lấy hơi. Đây là một kỳ quan về mặt giải phẫu học, khiến giới nghiên cứu sinh học vô cùng kinh ngạc. Và có một điều này tôi cam đoan là ít người để ý. Giái cá cũng có mạng xã hội riêng của tụi nó, nhưng không phải bằng internet đâu, mà là bằng mùi phân. Nghe thì có vẻ bốc mùi, nhưng khoa học gọi đây là trạm thông tin. Giái cá có những vị trí cố định ven bờ để đi vệ sinh, và mỗi bãi phân của chúng có thể mang thông tin về lãnh thổ, giới tính và tình trạng sinh sản, giúp các cá thể khác nhận biết khu vực này đã có chủ hay chưa. Khi một con giái cá khác đi ngang qua, nó chỉ cần đánh hơi một cái là biết ngay khu vực này đã có chủ hoặc có em gái nào đang tìm bạn đời không. Cái mùi này cực kỳ đặc trưng. Nó thường được mô tả là rất nồng, tanh mùi cá đặc trưng, nhưng lại là một kiểu nước hoa hàng hiệu trong giới giái cá đấy các bạn ạ. Bên cạnh đó, trí thông minh của giái cá còn thể hiện ở việc chúng rất biết cách chơi đùa. Các nhà khoa học đã quan sát thấy giái cá thường xuyên tạo ra những đường trượt bùn hoặc trượt tuyết chỉ để phi thân xuống nước cho vui. Hành động này không chỉ là để giải trí đơn thuần, mà còn là cách để chúng rèn luyện sự linh hoạt và gắn kết các thành viên trong gia đình. Một loài vật vừa biết làm việc hết mình, vừa biết chơi hết sức, lại còn sở hữu những kỹ năng sinh tồn siêu hạng như vậy. Bảo sao chúng không trở thành bá chủ của những vùng nước nông cơ chứ? Giờ chúng ta sẽ bước vào phần nhạy cảm và đầy tính khoa học. Đó là chuyện sinh sản và duy trì nòi giống của hội giái cá. Khác với nhiều loài có mùa sinh sản cố định, giái cá có thể vui vẻ quanh năm, tùy thuộc vào lượng thức ăn có dồi dào hay không. Tuy nhiên, quá trình này cũng đầy rẫy những kịch tính. Các ông giái cá đực thường khá là hổ báo trong chuyện tán tỉnh. Đôi khi, cuộc yêu đương trông giống như một trận đấu vật hơn là một buổi hẹn hò lãng mạn. Một điều đặc biệt mà các nhà khoa học phát hiện ra là một số loài giái cá có khả năng trì hoãn sự làm tổ của phôi thai. Tức là sau khi thụ tinh, phôi không phát triển ngay, mà chờ cho đến khi điều kiện môi trường, thời tiết và thức ăn thuận lợi nhất thì mới bắt đầu lớn lên trong tử cung mẹ. Đây là một cơ chế sinh học cực kỳ thông minh, giúp đảm bảo tỷ lệ sống sót cao nhất cho con non. Thời gian mang thai thực sự của giái cá thường kéo dài khoảng 2 đến 3 tháng tùy loài. Khi sắp đến ngày khai hoa nở nhụy, giái cá mẹ sẽ chọn một cái hang kín đáo, khô ráo bên bờ nước để sinh con. Một lứa giái cá thường có từ 1 đến 3 bé con. Lúc mới sinh, giái cá con hoàn toàn mù, không có răng và cũng chẳng biết bơi. Đúng nghĩa là phải hoàn toàn phụ thuộc vào mẹ, nhưng lại cực kỳ đáng yêu. Chúng hoàn toàn phụ thuộc vào nguồn sữa mẹ giàu chất béo. Các bạn biết không, sữa giái cá rất giàu chất béo, cao hơn nhiều so với sữa bò, giúp con non lớn nhanh như thổi để sớm thích nghi với môi trường nước lạnh lẽo. Giai đoạn này, giái cá mẹ cực kỳ vất vả, vừa phải đi săn, vừa phải dạy con những bài học sinh tồn đầu đời. Bài học quan trọng nhất chính là tập bơi. Nghe thì có vẻ vô lý khi một loài sống dưới nước mà lại phải tập bơi, nhưng giái cá con ban đầu rất sợ nước đấy các ông ạ. Giái cá mẹ thường phải lôi cổ con xuống nước, hoặc để con ngồi lên lưng mình rồi từ từ lặn xuống để con quen với cảm giác ướt át. Sau khoảng 2 tháng, khi đã cứng cáp hơn, giái cá con mới bắt đầu tập ăn dặm bằng các loại cá nhỏ hay tôm mà mẹ mang về. Tuổi đời của giái cá trong tự nhiên thường rơi vào khoảng 10 đến 15 năm. Nếu sống trong môi trường nuôi nhốt với sự chăm sóc y tế đầy đủ thì chúng có thể thọ tới 20 năm hoặc hơn đấy các bạn.
Nãy giờ nói chuyện đánh đấm với sinh sản mệt rồi. Bây giờ các bạn hãy cùng tôi thư giãn một chút với cái tập tính mà tôi thề là ai nhìn thấy cũng phải tan chảy. Đó là chuyện giái cá biển nắm tay nhau khi ngủ. Các bạn đã bao giờ tự hỏi tại sao một cái loài sát thủ dưới nước mà lại có hành động lãng mạn như phim ngôn tình vậy chưa? Thực ra, đằng sau cái nắm tay đó là một bài toán sinh tồn cực kỳ logic của thiên nhiên đấy. Giái cá biển dành phần lớn cuộc đời mình trên mặt nước, và khi màn đêm buông xuống, giữa đại dương mênh mông với những dòng hải lưu chảy xiết, nếu chúng cứ thế mà ngủ thiếp đi, thì sáng mai tỉnh dậy, có khi mỗi đứa đã trôi dạt về một phương trời rồi. Thế nên, chúng chọn cách nắm chặt lấy tay nhau, kết thành những chiếc bè nổi khổng lồ, để đảm bảo rằng cả gia đình, cả bộ tộc sẽ không một ai bị bỏ lại phía sau. Đây không chỉ là cái nắm tay đơn thuần đâu các ông ạ. Nó là biểu tượng của sự tin tưởng và gắn kết tuyệt đối. Thậm chí, nhiều con giái cá còn thông minh đến mức lấy những sợi rong biển dài quấn quanh người như là thắt dây an toàn để giữ cố định vị trí nữa. Trong thế giới của chúng, tình yêu và sự đoàn kết chính là thứ vũ khí mạnh mẽ nhất để chống lại sự khắc nghiệt của biển cả. Nhìn cái cảnh hàng chục cái mặt lông lá đang nhắm mắt lim dim, tay này nắm chặt tay kia, lững ngờ trôi trên sóng biển, các bạn sẽ thấy thiên nhiên đôi khi cũng dịu dàng đến lạ kỳ. Chính cái thuộc tính này đã làm nên thương hiệu của giái cá, biến chúng thành loài vật giàu tình cảm bậc nhất đại dương. Thế nhưng, các ông đừng có vội vàng tưởng mở là chúng chỉ biết yêu đương nhé. Tình cảm gắn kết bao nhiêu thì khi đối mặt với hiểm họa từ môi trường, nỗi đau của chúng lại nhân lên bấy nhiêu. Và đó chính là lý do chúng ta cần nói về thực trạng nhức nhối ngay sau đây. Giái cá không chỉ có bơi lội và ăn cá, chúng đang phải đối mặt với một kẻ thù thầm lặng nhưng cực kỳ tàn khốc: ô nhiễm nhựa. Các ông biết không, giái cá là một trong những loài chịu ảnh hưởng trực tiếp và nặng nề từ rác thải nhựa đại dương và sông ngòi. Bản tính của chúng là tò mò, khám phá. Mọi thứ lạ lẫm trôi nổi trên nước đều bị chúng dùng tay hoặc miệng để kiểm tra. Và đây chính là cái bẫy chết người. Các loại lưới đánh cá bỏ hoang hay những vòng nhựa từ lon nước ngọt thường xuyên trở thành những chiếc thòng lọng siết chặt cổ hoặc chi của giái cá. Khi chúng còn nhỏ, những vòng nhựa này có thể vừa vặn. Nhưng khi giái cá lớn lên, nhựa không co giãn sẽ ăn sâu vào da thịt, gây ra những vết thương nhiễm trùng cực kỳ nghiêm trọng. Vấn đề thứ hai chính là hạt vi nhựa. Vì giái cá nằm ở đỉnh chuỗi thức ăn, nên chúng chịu hiện tượng tích tụ sinh học. Những con cá nhỏ ăn vi nhựa, rồi giái cá ăn hàng chục con cá đó mỗi ngày, dẫn đến lượng vi nhựa tích tụ trong cơ thể giái cá cao gấp nhiều lần so với môi trường xung quanh. Các nghiên cứu khoa học tại Anh và Mỹ cho thấy rằng vi nhựa có thể gây tổn thương nghiêm trọng đến hệ tiêu hóa, gây viêm nhiễm mãn tính và đặc biệt là làm rối loạn hệ thống nội tiết của giái cá. Các hóa chất độc hại trong nhựa như phthalates hay bisphenol A có thể khiến tỷ lệ thụ thai của giái cá giảm xuống đáng kể, hoặc khiến con non sinh ra bị dị tật, yếu ớt. Điều này cực kỳ nguy hiểm vì giái cá vốn dĩ đã là loài có tỷ lệ sinh thấp và thời gian nuôi con dài. Thêm một điểm nữa là ô nhiễm nhựa làm phá hủy môi trường sống và nguồn thức ăn. Những cánh rừng rong biển bị bao phủ bởi rác nhựa sẽ khiến rong biển chết, kéo theo sự biến mất của các loài cá và giáp xác, nguồn sống của giái cá. Giái cá khi đó buộc phải di cư đến những vùng nước xa lạ, nơi chúng không quen thuộc địa hình và dễ dàng trở thành mồi ngon cho những kẻ săn mồi lớn hơn. Tôi nói những điều này không phải để làm các ông buồn, mà để anh em mình cùng nhận thức rõ rằng bảo vệ giái cá chính là bảo vệ nguồn nước và hệ sinh thái của chính chúng ta. Vậy đó các bạn ạ, sau tất cả những gì chúng ta vừa khám phá về loài giái cá, các bạn thấy thế nào? Rõ ràng, thiên nhiên chưa bao giờ ngừng làm chúng ta kinh ngạc. Đằng sau cái vẻ ngoài tưởng chừng như chỉ để làm cảnh, lại là một cỗ máy sinh tồn thực thụ, một mắt xích không thể thay thế. Hy vọng là sau video này, các bạn sẽ có một cái nhìn hoàn toàn khác, công bằng hơn dành cho anh bạn giái cá này. Hãy hành động trước khi quá muộn. Bắt đầu từ việc hạn chế nhựa dùng một lần để bảo vệ những sinh vật tuyệt vời này. Đừng quên nhấn nút đăng ký kênh Giáo sư White và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những hành trình hoang dã tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng tôi. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.